Đừng đánh đổi tự do để giữ người ở lại. Tình yêu là một trong những điều đẹp nhất mà con người từng trải qua. Nhưng đôi khi, trong nỗi sợ mất đi người mình yêu, ta lại vô tình đánh mất chính mình. Ta bắt đầu nhún nhường quá mức, im lặng khi đáng ra nên nói, chấp nhận những điều không đúng chỉ để người kia đừng rời xa. Ta tưởng đó là cách giữ tình yêu, nhưng thật ra, đó là cách làm cho nó chết dần. Một tình yêu bền vững không thể được xây dựng trên sự đánh đổi tự do. Vì khi một người phải bóp nghẹt cảm xúc, phải sống theo ý người khác, thì tình yêu không còn là nơi để cùng nhau lớn lên, mà trở thành một cái lồng đẹp đẽ, giam giữ cả hai. Giữ người bằng nỗi sợ là giữ một cái bóng. Chỉ khi ta giữ bằng sự tự do, bằng tôn trọng và niềm tin, người ấy mới thật sự ở lại, không phải vì bị ràng buộc, mà vì muốn cùng ta đi tiếp. Tự do trong tình yêu không có nghĩa là buông thả hay vô tâm. Nó là khả năng được là chính mình, được nói thật những gì mình nghĩ, được sống đúng với bản chất mà không sợ bị phán xét. Người yêu thương ta thật lòng sẽ không tìm cách kiểm soát ta, mà sẽ tôn trọng những khoảng trời riêng của ta. Một người từng nói, nếu bạn phải trở thành một người khác để được yêu, thì tình yêu đó không dành cho bạn. Và điều ấy đúng. Tình yêu không nên biến ta thành bản sao của ai đó, mà nên giúp ta trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình. Tình yêu có thể cần sự hy sinh, nhưng không nên yêu cầu sự đánh mất bản thân. Khi phải lựa chọn giữa việc sống thật và giữ người ở lại, hãy nhớ rằng, người xứng đáng với bạn sẽ không bao giờ bắt bạn từ bỏ chính mình. Nhiều người tưởng rằng càng ràng buộc thì tình yêu càng an toàn. Nhưng sự thật lại ngược lại. Khi ta cố kiểm soát, ta đang gieo mầm cho sự ngột ngạt. Khi ta bắt người kia phải tuân theo mong muốn của mình, ta đang dần phá vỡ mối quan hệ bằng chính đôi tay của mình. Tình yêu cần sự kết nối, nhưng cũng cần không gian. Cần gần gũi, nhưng cũng cần khoảng cách đủ để cả hai vẫn có thể thở. Như hai cây trong cùng một khu vườn. Nếu trồng quá gần, chúng sẽ cản ánh sáng của nhau. Nhưng nếu quá xa, chúng sẽ chẳng thể cùng nhau che gió bão. Sự cân bằng ấy là tinh tế, nhưng nó chính là điều làm nên một tình yêu trưởng thành. Nỗi sợ mất đi người mình yêu là bản năng. Ai cũng từng trải qua, nhưng sự khác biệt nằm ở cách ta đối diện với nỗi sợ đó. Người thiếu trưởng thành sẽ dùng kiểm soát để trấn an mình. Người trưởng thành thì chọn tin tưởng, vì họ hiểu rằng tình yêu không thể được nuôi dưỡng bằng nghi ngờ. Nếu ai đó thật sự thuộc về ta, họ sẽ không rời đi chỉ vì ta sống là chính mình. Và nếu ai đó rời đi chỉ vì ta dám sống thật, thì họ chưa từng thật lòng ở lại. Đánh đổi tự do để giữ người, rốt cuộc chỉ khiến cả hai trở nên xa lạ. Ta mất tự do, còn người kia mất đi sự tôn trọng. Tình yêu như vậy, dù tồn tại, cũng chỉ là vỏ rỗng. Hãy nhớ rằng, tự do không chỉ là quyền được đi đâu mình muốn, mà là khả năng được sống đúng với con người thật của mình. Một mối quan hệ lành mạnh không đòi hỏi ta phải giấu cảm xúc, không ép ta phải vui khi ta đang buồn, không bắt ta phải đồng ý khi trong lòng đang phản đối. Người yêu thương thật sự sẽ không khiến ta cảm thấy tội lỗi vì được là chính mình. Họ sẽ khích lệ ta sống chân thật, dù điều đó đôi khi khiến họ phải lắng nghe những điều không dễ nghe. Bởi vì họ hiểu, tình yêu không phải là sự kiểm soát, mà là sự tôn trọng hai linh hồn tự do chọn ở lại bên nhau. Có những người khi yêu, họ dần quên mất thế giới ngoài kia. Họ cắt đứt bạn bè, bỏ dở sở thích, ngừng theo đuổi ước mơ. Họ nghĩ tình yêu là tất cả. Nhưng đến một lúc, khi tình yêu không còn như xưa, họ nhận ra mình chẳng còn gì để bấu víu. Đó là hậu quả của việc đánh đổi tự do. Tình yêu thật sự không bao giờ yêu cầu ta từ bỏ phần còn lại của cuộc sống. Ngược lại, nó khiến ta yêu đời hơn, dũng cảm hơn, sống đầy đủ hơn. Nếu một mối quan hệ khiến ta thu mình lại, khiến ta sợ hãi hay mệt mỏi, thì đó không phải là yêu, mà là phụ thuộc. Tình yêu cần sự gắn bó, nhưng gắn bó không đồng nghĩa với ràng buộc. Nó là hai người độc lập chọn song hành, không phải hai người lệ thuộc chọn níu kéo. Hãy hỏi bản thân, mình đang yêu hay đang sợ mất? Vì hai điều đó khác nhau. Yêu là tự nguyện ở lại, sợ mất là tìm mọi cách để giữ. Yêu khiến ta rộng lượng, còn sợ mất khiến ta ích kỷ. Yêu giúp ta mở lòng, còn sợ mất khiến ta đóng chặt cửa. Đánh đổi tự do để giữ người ở lại không làm tình yêu sâu sắc hơn, mà chỉ khiến nó trở nên mong manh hơn. Bởi vì khi tình yêu bị xây dựng trên nỗi sợ, nó không còn là tình yêu,
mà là sự lệ thuộc. Hãy tin rằng, người thật lòng ở lại sẽ không vì tự do của bạn mà bỏ đi. Họ sẽ yêu chính sự độc lập, tự tin và bản lĩnh ấy. Vì đó là điều khiến bạn trở nên cuốn hút ngay từ đầu. Cuối cùng, tự do là nền tảng của mọi tình yêu lành mạnh. Ta không thể yêu ai đó thật lòng nếu ta đang bị trói buộc, cũng như không thể yêu nếu ta đang cố gắng trói buộc người khác. Tình yêu chỉ thật sự đẹp khi cả hai được là chính mình, cùng nhau, nhưng vẫn là hai cá thể độc lập. Đừng đánh đổi tự do để giữ ai đó, vì người thật sự yêu bạn sẽ không muốn bạn mất đi tự do. Và nếu phải đánh mất chính mình để giữ tình yêu, thì có lẽ tình yêu ấy không đáng để giữ. Hãy yêu, nhưng đừng quên rằng tự do không phải là thứ có thể đem ra mặc cả. Vì một khi ta đánh đổi nó, ta sẽ không chỉ mất đi người kia, mà còn mất luôn chính mình. Như vậy, các bạn đã ở lại đây đến giây phút này. Tôi thật sự trân trọng cách các bạn lắng nghe. Nếu thấy những gì tôi chia sẻ là hữu ích, hãy nhấn thích video, đồng thời theo dõi kênh và bật nút chuông thông báo để không bỏ lỡ những phần tiếp theo. Cũng đừng quên chia sẻ video cho người khác, vì đó chính là động lực để tôi tiếp tục công việc của mình. Xin chân thành cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.